Welcome to the program English for Beginners. This is lesson 27. Today, we are going to talk about seasons in a year in English. Let's get started. There are 4 seasons in a year in Hanoi. They are spring, summer, autumn, and winter. The spring in Hanoi is short. It is often from the last days of January to March or first days of April. Hanoi summers often begin on the middle April, but it starts to get hot from May and lasts to the end of August. In my view, autumn is the most beautiful season in Hanoi, when the weather is cool and dry, but still sunny. It lasts from September to November. The winter of Hanoi starts from December and may last until the February. The weather is a little bit cold and the sky is often dark. Vừa rồi mình đã mô tả về 4 mùa Hà Nội là nơi mà mình sống. Và ở Hà Nội thì có 4 mùa như vậy. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ tập nói để học từ vựng, đồng thời giúp các bạn nói ra được các từ thành phản xạ. Sau đó, dựa vào những gì mình hướng dẫn, các bạn hãy thiết lập về bài mô tả về mùa cũng như là về thời tiết trong các mùa này ở nơi mình sống nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu với câu đầu tiên. Mình có chia sẻ là There are 4 seasons in a year in Hanoi. Có 4 mùa trong một năm ở Hà Nội. 4 mùa thì từ mùa là season. Season. Các bạn chú ý âm S và âm Z trong trường hợp này. Các bạn chú ý vào phiên âm. Nhìn thấy phiên âm như thế nào thì mình nói theo. Season. Và 4 mùa thì dùng ở dạng số nhiều. 4 seasons. Các bạn bắt chước theo mình. 4 seasons. There are 4 seasons. There. TH và âm R. There are 4 seasons. Trong một năm. In a year. In a year. The year âm y dài. Mình cong môi lại. Year. Và kéo lưỡi chữ R vào. Year. In Hà Nội. Say it again. There are 4 seasons in a year in Hà Nội. One more time. There are 4 seasons in a year in Hà Nội. Very good. They are spring, summer, autumn, and winter. Chúng là 4 mùa xuân, hạ, thu, đông, đúng không ạ? They are. They, âm TH dùng. Are, kéo lưỡi chữ R. Spring, mùa xuân. S-P-R. 3 âm ở đầu các bạn chú ý bật hết dạ. Spring. Spring là mùa xuân. Summer. Some âm S gì? Mer, kéo lưỡi chữ R. Summer. Autumn. Autumn, âm O kéo dài miệng ạ. Autumn là mùa thu. Ngoài cách dùng autumn thì các bạn có thể dùng từ fall. Fall để mô tả. Thì từ này cũng có nghĩa tương đương là mùa thu. Fall, âm O kéo dọc miệng, sau đó đẩy lưỡi chữ L. Các bạn chú ý và tập nói theo luôn. Fall. Và cuối cùng là mùa đông. And winter. And winter. Very good. Và mùa xuân ở Hà Nội thì thường rất ngắn. The spring in Hanoi is short. Mùa xuân dạng xác định. The spring. S-P-R. Các bạn chú ý bắt trước. The spring in Hanoi. Ngắn mình dùng tính từ short. Short. Các bạn chú ý âm SH cong môi để hơi sh ở đầu. Và âm O sau đó mình kéo lưỡi chữ R vào. Short. Again. Short. Mình cùng nói lại. The spring in Hanoi is short. One more time.
The spring in Hanoi is short. Right? Và về mùa thì thường nó có thời gian không cố định lắm. Vậy nên mình có mô tả chi tiết thêm một chút nữa về thời gian. Ví dụ như là nó thường bắt đầu từ những ngày cuối của tháng 1. Thì những ngày cuối mình có thể dùng là the last days of January. The last days là những ngày cuối. The last days of January là những ngày cuối tháng 1. To March, tới tháng 3. To March. Or, hoặc là or. Các bạn chú ý, nói âm o kéo dọc miệng, sau đó kéo lưỡi chữ R. Or. Right? Hoặc là tới những ngày đầu của tháng 4. Những ngày đầu mình có thể dùng là first days. First days. Nối chữ T và chữ D ở đây luôn. First days. Các bạn chú ý từ day được dùng ở dạng số nhiều. First days of April. Có thể nó bắt đầu từ những ngày cuối tháng 1 tới tháng 3 hoặc là những ngày đầu tháng 4. Chúng ta cùng nói lại câu đầy đủ nhé. Các bạn cứ vừa nhìn lên màn hình, vừa bắt chước theo để tập nói, đồng thời ghi nhớ từ vựng. It is often from the last days of January to March or first days of April. Say it again. It is often from the last days of January to March or first days of April. Very good. Phần tiếp theo, mình mô tả về những mùa hè của Hà Nội. Hanoi summers. Hanoi summers. Ở đây dùng dạng sở hữu cách Hanoi có âm Z. Tuy nhiên âm Z này sẽ nối luôn với từ summers ở dạng số nhiều đằng sau. Hanoi summers. Again. Hanoi summers often begin on the middle April. Những mùa hè của Hà Nội thì thường bắt đầu vào ngày giữa tháng 4. Động từ bắt đầu begin. Begin. Ngày giữa tháng 4. On the middle April. Các bạn chú ý ở giữa mình dùng từ middle. Middle. Tiếp theo tháng 4 April. April. Và vào một ngày nào đó, một ngày cụ thể, mình dùng giới từ on. On the middle April là vào ngày giữa tháng 4. Chúng ta cùng nói lại cả câu nhé. Hanoi summers often begin on the middle April. Again. Hanoi summers often begin on the middle April. Very good. Những mùa hè thì bắt đầu nóng từ tháng 5 và có thể kéo dài tới tận cuối tháng 8. But, nhưng mà, but, it starts. Nhưng mà nó ở đây chính là chỉ mùa hè. But it starts. Các bạn chú ý nhớ từ start được chia thành starts, có âm SC ở phía đằng sau. Mình cùng bật ra nhé. Starts. Again. Starts. Trở nên nóng hơn. To get hot. To get hot. Very good. Từ tháng 5. From May. From May. Và kéo dài đến and lasts. Ở đây từ last lại được chia giống như từ start, được chia thành starts. Từ last được chia thành lasts. Có sở, tờ, sở đuôi cuối. Các bạn chú ý bật hết nhé. And lasts. To the end. Tới cuối cái gì đó. To the end. Của tháng 8. Of August. Of August. Các bạn luyện nói theo mình nhé. But it starts to get hot from May and lasts to the end of August. Mình sẽ nói thật chậm. Các bạn cứ bắt chước theo làm quen và tập nói từ từ. But it starts to get hot from May and lasts to the end of August. One more time. But it starts to get hot from May and lasts to the end of August. Very good. In my view,
Autumn is the most beautiful season in Hà Nội. Theo quan điểm của mình thì mùa thu là mùa đẹp nhất ở Hà Nội. In my view là theo quan điểm của tôi. Again, in my view, autumn, mùa thu, autumn is the most beautiful season là mùa đẹp nhất. Thì đẹp nhất mình dùng so sánh hơn, mình dùng là the most beautiful. Và mùa đẹp nhất mình dùng là the most beautiful season. Say it again. In my view, autumn is the most beautiful season in Hà Nội. One more time. In my view, autumn is the most beautiful season in Hà Nội. Very good. When the weather is cool and dry, but still sunny. Lúc này thì thời tiết rất là mát mẻ và khô ráo, nhưng mà lại vẫn cả có nắng. Cái thời tiết lúc này là rất là đẹp ở Hà Nội. Đây là lý do mà mình thích nhất mùa thu. Mình cùng mô tả nhé. Khi mà thời tiết vẫn còn mát mẻ và khô ráo. When the weather is cool and dry. Thời tiết là weather, mát mẻ, cool, cool. Các bạn bật chữ K thật mạnh, nối vào âm U rồi đẩy lưỡi chữ L. Cool. Again, cool. Tiếp theo, tính từ chỉ khô ráo. Dry, there, dry. When the weather is cool and dry. Again, when the weather is cool and dry, but still sunny, nhưng vẫn còn có nắng. But still, các bạn chú ý nhé, still mình đẩy lên chữ L ở cuối, still, sunny, but still sunny. Very good. Chúng ta cùng nói lại cả câu. When the weather is cool and dry, but still sunny. Very good. Và mình mô tả về thời gian của mùa thu ở Hà Nội. Như các bạn còn nhớ là về thời gian chúng ta có thể dùng động từ to be là it is from thời gian, to thời gian ở đằng sau là nó kéo dài từ khi nào đến khi nào. Giống như mùa xuân thì là it is from January to March. It is from January to March. Thì cách đó là cách đơn giản nhất, chúng ta chỉ cần dùng động từ to be. Ngoài động từ to be, chúng ta có thể dùng động từ chỉ kéo dài là last. Last. Nó kéo dài mình có thể nói là it lasts. Nhưng trong trường hợp này các bạn chú ý từ last được chia thành lasts. Có hai âm SC. SC, T sẽ lại bật SC tiếp theo. It lasts. Very good. Ví dụ như cách đầu tiên chúng ta vừa nói là it is from January to March. Thì chúng ta có thể thay bằng it lasts from January to March. Thì mùa thu ở Hà Nội thì thường kéo dài từ tháng 9 tới tháng 11. Và giả sử nói theo cách đầu tiên dùng động từ to be, chúng ta có thể nói là it is often from September to November. Say it again. It is often from September to November. Cách thứ hai, chúng ta dùng động từ last được chia thành lasts. It lasts from September to November. Và nó thường như vậy nên chúng ta có thể dùng thêm từ often. It often lasts from September to November. One more time. It often lasts from September to November. Very good. Về mùa đông của Hà Nội. The winter of Hà Nội. Winter là mùa đông. Winter và âm T. Các bạn nói cùng mình nhé. The winter of Hà Nội. Thì bắt đầu. Ngoài từ begin mình đã học thì có từ start cũng là bắt đầu. Và trong trường hợp này sẽ được chia thành starts. Starts. Từ tháng 12. From December. Again. From December. Và có thể kéo dài and may last.
Từ may trong trường hợp này là từ ý chỉ có thể. Last là kéo dài, and may last, và có thể kéo dài tới tận tháng 2. Until the February. Until là tới tận. Until the February. Chúng ta cùng nói lại cả câu. The winter of Hanoi starts from December and may last until the February. One more time. The winter of Hanoi starts from December and may last until the February. Right again. Vào mùa đông thì thời tiết hơi lạnh và trời thì thường tối. The weather is a little bit cold. The weather là thời tiết, hơi, a little bit. A little bit. Các bạn có thể nói là little. Hoặc từ này có thể lướt thành little, nghe như âm D ở giữa. Thì trong văn nói hàng ngày ở Anh Mỹ, họ thường hay lướt âm như vậy. A little bit là hơi một tí. Cold, lạnh, cold. The weather is a little bit cold. One more time. The weather is a little bit cold. And the sky is often dark. Và bầu trời thì thường tối. The sky is often dark. Tính từ tối dark, âm A mở rộng miệng, kéo lưỡi chữ R vào bật chữ K ở cuối. Dark. And the sky is often dark. Mình cùng nói lại nhé. The weather is a little bit cold. And the sky is often dark. Right again. Vừa rồi thì mình đã hướng dẫn các bạn học từ vựng về 4 mùa của Hà Nội đúng không ạ? Chúng ta học từ vựng về 4 mùa, đồng thời mô tả thời gian các mùa này kéo dài từ tháng mấy tới tháng mấy và đặc điểm thời tiết của các tháng này. Bây giờ các bạn dựa vào bài mình vừa hướng dẫn, hãy thiết lập bài mô tả về các mùa ở nơi mình sống, đồng thời hãy mô tả về thời gian cũng như thời tiết vào các mùa đó nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bài tiếp theo. Goodbye, see you next time.